filthy scum! Oh shit! Take cover! You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on! Rồi để anh để chậm lái á, lên! Come on! Go, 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 go! Ha ha! Cũng đâu cần phải lái gì nhiều đâu. Ở chuồng. Yeah baby, hay quá đi hay. Hoàng hay. Hay quá, hay quá. Bây giờ chứ ngồi chơi gần 3 tiếng luôn, phải thật. À đù. Chỗ này chắc phát hiện anh vậy. Chậm là người lái, chậm phải cố gắng lái mới được. Trời ơi, thứ này chạy nhanh hơn đi. Ngồi im đi, mày sẽ rơi ra mất. Rồi. Vậy là hãy bắn á để chậm gì ta? Kệ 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 đi, cứ bắn đi. Tay cầm hơi khó bắn. Tầm phải lái xe rồi má, hay chúng ta phải chậm dân dân tổ mà không biết à? Chậm là dân cứ tập trung vào bắn đi, ai đi. Ê. Cái đờm nó tông em không bắn được. Ai đi cái lồng. Chết mẹ rồi đủ. Sao? Cái định mệnh, đây là GTA mà. Rồi nó tông. Tông ghê quá. Rồi để yên chậm lái cho nó lùa rồi. À. Ôi. Chết mẹ. Ôi giời ơi, xe tải. Thú mà. Má chỗ nó má ghê quá vậy. Thôi xong rồi đó. Tụi nó phải né qua. Em sắp té rồi nha. Ờ, giờ sao? Em bấm giữ cái nút vuông liên tục đi. Lên lại được. Cái đĩ mà nó. Tông mình ghê quá. Sao cứ bắn đi. Em rớt cái súng luôn rồi. Rồi ok. À đang ghê đạn. Hết đạn hả? Hết bắn được rồi nè. Đây bắn được. Wow. Slow motion. À đủ. Ôi chết, dính đinh rồi. Thôi xuống xe chạy mẹ đi. Xuống nước đi. Đi nhảy xuống nước bơi đi. Chỗ này phải liều rồi chứ biết mình sẽ chó sao. Đi. Nhảy xuống nước đi.
Hình như là chỗ này chạy thẳng được á. Nhanh lên, nhanh lên. Chúng ta có thể làm được cái gì đây? Đây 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 đây, lên lên cái tàu, tàu, lên cái tàu. Lên cái tàu. Đẩy đẩy đẩy, đẩy đẩy đẩy, dầu nhớt đây, đẩy đẩy đẩy. Đẩy đẩy. Rồi sao? Cái này phải phối hợp nữa rồi nha.